Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn công thức làm món gà quay me nguyên con nha các bạn. Rồi để làm được món ăn này thì các bạn chuẩn bị cho mình. Ở đây thì mình có được một con gà mình cân lên được đó là 1,3 kg sau khi mình đã sơ chế xong. Rồi tiếp theo nữa đó là 2 muỗng canh tỏi, 2 muỗng canh hành tím, ớt băm, 1 muỗng canh gừng băm. Và mình dùng là 100g me, 100g đường, nước mắm, hạt nêm, bột ngọt, tiêu, dầu hào. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món gà quay me này nhé. Rồi bây giờ mình sẽ đi ướp gia vị cho gà nha các bạn. Các bạn sẽ cho vào đây nửa muỗng canh hạt nêm. Các bạn cho vào đây nửa muỗng cà phê bột ngọt. Rồi bây giờ các bạn sẽ thoa đều. Rồi các bạn sẽ cho 100g me vào trong một cái tô lớn. Các bạn sẽ cho vào đây 600ml nước sôi. Giờ mình sẽ đi ngâm me. Bây giờ các bạn sẽ chiên gà nha, cho đến khi gà chín và vàng đều các mặt ha. Rồi đây là gà sau khi mình đã chiên vàng đều các mặt nha các bạn. Thì các bạn sẽ cho ra ngoài một cái rổ. Rồi các bạn dùng giấy thấm dầu nào để mình loại bỏ bớt lượng dầu thấm ở trên gà nha. Bây giờ thì mình sẽ để sang một bên. Mình sẽ đi chuẩn bị hỗn hợp nước sốt me. Và bây giờ mình sẽ đi lượt loại bỏ hạt me, mình chỉ lấy nước cốt me thôi. Và các bạn thu lại cho mình được khoảng 500ml nước cốt me là được ha. Rồi với 500ml nước cốt me các bạn sẽ cho đây 100g đường, nửa muỗng canh hạt nêm, nửa muỗng canh dầu hào, nửa muỗng canh bột ngọt và một ít tiêu xay. Cuối cùng các bạn sẽ cho vào đây 3 muỗng canh nước mắm. Tiếp theo các bạn sẽ bắt lên bếp cho mình một cái chảo nha. Bây giờ các bạn sẽ tận dụng mỡ gà nè. Mình cho mỡ gà. Trường hợp không có mỡ gà thì các bạn dùng dầu ăn nha. Rồi mình cho mỡ gà vào, mình cho vào đây một chút xíu nước. Kèm theo với một chút xíu muối. Cho đây khoảng nửa muỗng cà phê muối nha các bạn. Rồi lúc này mỡ gà cũng đã ra hết rồi các bạn. Bây giờ các bạn sẽ vớt bỏ nè. Rồi do có nhiều mỡ nên là mình sẽ múc bớt ra nha các bạn. Rồi các bạn chỉ để lại một ít mỡ gà ha. Bây giờ mình sẽ cho tỏi băm vào. Rồi khi tỏi bắt đầu thơm thì các bạn sẽ cho hành tím cũng như là gừng. Rồi tỏi hành bắt đầu thơm thì các bạn sẽ cho hỗn hợp nước sốt me vào nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn có thể là chỉnh lên mức lửa trung bình để cho nước sốt của mình nó nhanh sôi bùng trở lại. Và các bạn sẽ nấu cho đến khi nước sốt nó rút bớt một nửa nha. Về độ chua ngọt thì các bạn có thể là tùy ý tăng chỉnh. Nếu như các bạn thích chua nhiều thì các bạn có thể là gia giảm lại cái lượng đường. Rồi lúc này nước sốt cũng đã rút bớt được một nửa ha các bạn.
Bây giờ thì các bạn sẽ múc ra một ít ra ngoài một cái chén nhỏ để mình làm nước chấm nha. Rồi lúc này các bạn vẫn để mức lửa trung bình, các bạn sẽ cho gà vào. Mình sẽ rim nước cốt me nha. Rồi lúc này gà của mình cũng đã thấm gia vị rồi, cũng như là thấm đều hết nước sốt rồi. Bây giờ thì mình sẽ tắt bếp nha. Rồi đây là gà quay me của mình, đây là thành phẩm ha các bạn, rất là ngon và đẹp mắt luôn. Thì món gà quay me này thì mình cũng đã chặt ra từng miếng vừa ăn, mình cho ra đĩa. Mình có trang trí thêm một ít rau và một ít ớt như thế này. Thì món này các bạn ăn kèm với bún hoặc là bánh mì nha. Cũng như là một số loại rau như là rau răm, xà lách, rau thơm, rau quế vân vân. Rồi món này các bạn làm khi nhà mình có khách đó, hoặc là có một buổi tiệc nho nhỏ. Nếu như mà các bạn cảm thấy yêu thích món ăn của mình ngày hôm nay thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món gà quay me này nhé. Và mọi góp ý cũng như là thắc mắc của các bạn về món ăn thì các bạn hãy comment trực tiếp vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian nhanh nhất để trả lời đến với các bạn. Và nếu như các bạn có mong muốn mình nấu một món gì đó, hoặc là các bạn gợi ý cho mình nấu một món gì đó thì các bạn cũng comment cho mình biết luôn nha. Biết đâu comment của các bạn, gợi ý của các bạn chính là món tiếp theo trong video tiếp theo của mình. Và một lần nữa chúc các bạn thành công và ngon miệng. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.